Từ ngày 1 tháng 7, làm sổ đỏ ngay tại xã, người dân hưởng luật lợi ích lớn chưa từng có. Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, theo Nghị định 151/2025 NDCP, Ủy ban Nhân dân cấp xã chính thức được trao quyền cấp sổ đỏ lần đầu cho người dân. Đây được xem là bước đột phá lớn trong cải cách hành chính, đặc biệt có lợi cho người dân nông thôn, vùng sâu vùng xa. 5 lợi ích nổi bật khi làm sổ đỏ tại xã. 1. Minh bạch, hạn chế tiêu cực, giám sát dễ hơn, gần dân hơn dẫn đến giảm nhũng nhiễu, tăng tính công khai. 2. Giảm thời gian, chi phí đi lại, không còn phải đi huyện tỉnh, nộp, nhận kết quả ngay tại xã, tiết kiệm thời gian, công sức. 3. Xác lập tài sản hợp pháp, dễ vay vốn, có sổ đỏ giúp hộ gia đình yên tâm đầu tư, sản xuất, đặc biệt thuận lợi khi cần vay vốn ngân hàng. 4. Giải quyết hồ sơ đất đai nhanh chóng. Xã được trao quyền xử lý hồ sơ tồn đọng, cấp sổ cho đất vườn ao trước 2004, góp phần đẩy mạnh quy hoạch địa phương. 5. Gần dân, xử lý hiệu quả vướng mắc, xã có thể trực tiếp thu hồi, bồi thường, định giá đất, giải quyết vấn đề đất đai ngay tại cơ sở.